Trời Thanh bầu quá. Tao kim tiện cho mày luôn. Tính xa dữ gì anh Trung? Sao anh Trung tính xa vậy? Đáng lẽ là có vợ là không có bủ. Phải có bủ chứ. Không thì có tiền, chừng nào tao có tiền, tao làm ngại làm gì có tiền. Tao cho mày 100.000, 20.000 vậy đó. Mày từ Trời Thanh sánh mày không có tiền có lắm. Tao nói cho mày tôi nghiệp Trời Thanh. Tao thấy hồi nãy tao buồn lắm. Ủa, con bả tao á. Mì video chứ mà tao khơi xin lọt thôi. Ta bé khơi một bé hoặc tao phải. Còn để khơi chân tiết nó ngọt mày. Không có rạ đâu. Đừng cho. Khó vậy, không chạy là lấy lại tô nữa. Nhà mày. Thì mau miệng ấy, thực lớn ấy. Bớt thật buồn. Đồ thùng tôi. Mau miệng. Đồ thùng tay không. Lên việc này đâu không biết đâu nó. Ngọt em bật đấy ngọt. Dạ, ngọt phải chứ. Anh chỉ hơi Thôi anh này. Không tôi thú mãi tôi đi ngạp tiền. Anh khơi hơi à. Mày tiếc. Anh cho mới tôi phun tiền các bạn lại tính cọt tính hố bay đánh ngạp. Chúng mày tôi sao trăm mai mốt lại rồi đó. Mai mốt lại là anh Trung đóng cửa hay là sao? Đâu con đóng cửa đâu. Người ta lợi người ta thương mình mà phải mình thương người ta chứ. Nhưng mà cái này là nhường cho anh Viền ha. Nhường cho anh Viền. Nói là nhà anh Viền ở sau này nè, vô nhà anh Viền đi. Thì Nguyễn này lo chứ. Thiệt. Thì nhà mày. Rồi anh cảm thấy như thế nào hả anh Trung? Cảm thấy như thế nào, hai người này xứng lứa vừa đôi không? Thì tôi nghiệp Nguyễn. Nguyễn cho Nguyễn đi. Tôi nghiệp nó mình chừng nào sống nhà mình kim khác nữa. Bây giờ bà anh Thanh nó cũng đẹp chứ. Chị Thanh á, tôi nghiệp là thằng em và phụ cho mình á. Bây giờ tôi nghiệp nó có cho nó lấy vợ trước đi. Mình lấy nhường không? Nhường cho nó. Thì lý do sao mà anh phải nhường? Thì nhường là tôi nghiệp thằng em. Tôi nghiệp em á. Tôi nghiệp em để cho thằng em lấy vợ trước đi. Mai mốt mình cũng kim ốc kim cua vậy cũng mình ăn thôi. Mình nuôi con. Rồi bây giờ mình lấy vợ trước đi, lo nó, lo con nữa rồi mình khó lắm. Bây giờ cho nó trước đi. Cô Thanh cũng đẹp chứ, cho nó trước đi. Ai bột tao ngọt rồi. Sao mà đẹp mà anh Trung cười? Thì mình tội nghiệp con. Sao? Tội nghiệp con mình á. Cho nghĩ không chưa không có con không có gì đó. Ở bên bển là bảo đảm là ở chung với nhau là một năm không có em bé đâu. Cho nó lấy trước để mình nó cũng đi dùm lúa dùm để hai vợ chồng nó, nên mình cũng ăn, mình cũng có ăn, mình mua gạo mua đồ ăn vậy mình ăn chung đó. Cho nó này một quả tại ngọt cho nó lấy trước đi. Lấy trước mình lấy sau. Tôi gặp chắc đây chủ rồi. Tấu đẻ tìm bóng score hay phải được mua rồi. Dạ chạy phát cho lấy trước. Lấy tội nghiệp nó
đi bắt ốc bắt cua. Anh Trung lấy trước đi, em chưa lấy đâu. Tao lấy sao à? Còn không có ai nuôi con tao mày lấy trước đi. Vậy lấy vợ đi, một hai vợ chồng. Tao kiếm tiền cho mày cưới luôn. Kỳ cách. Không, chị Thanh là khỏi cần cưới. Lấy qua hốt liền luôn. Tính đi mai mốt thì lấy đồ lấy gì đó, dự nhà dự gì cũng lợi luôn đó. Anh Trung gặp đây gặp đó. Mình kiếm Đó mình kiếm 3-4 người á, mình kiếm 3-4 người mình lấy nhà bà đó lợi. Khiêng qua về khiêng lợi. Lấy nhà này bỏ. Khiêng qua tới nhà mình đi chùa. Tu luôn. Ủa chị Thanh đẹp mà sao nói vậy vậy? chị Thanh đẹp mà. Dạ, thấy nãy cũng đẹp. Thấy không, nguyên bộ hồi nãy thấy không? Trời ơi ôm tay vậy nè. Xà bông này không có. Không khí. Rồi sao bông gì? Ôi không có gì hết. Anh không có bị chết gì cả vụ. Xà bông à? Bây giờ nó cũng vậy cho mà nó vào cái mát cái. Xà bông. Như vậy thành xà bông. Xà bông tránh tì nó đi ồn ơi bệnh mê xa khả đất. Bà chỉ tao bà quên mình bà lên non mà cái xa đấy đây. Quyền bán này. Bán. Quyền bán. Ủng hộ nè. Ủng hộ nè. Cái nào mò điện bạc thôi, mò điện có lên sướng bạc bao nhiêu mà đăng mính này. Vô con to. Đồ thua quá. Hay mặt thuê à? Bật thuê à? Anh đi không thuê đã. Vô mà tầm hưng mình tên chén bạc. 200 nè. Dễ vả đi. 200 nè cho đi. Cái thọ cho tay hay mấy. Bà mấy tao coi mày Peru đâu nặng luôn hay bay Peru nó cồn á. Xua ra cho chung mày ná hay đó. Nè. Nè. Ai cầm lẹ cô đánh cháu. Cái cảnh. Cầm lẹ cô đánh cháu đó. Nè. Chung 2 chung 1 à? Chung 1. Hay bờ đích nụ cái xua tha quyền mới ná. Tha quyền tao bó ra. Tao bó ra. Tao bó ra bật thúc nó mới khơi. Phải lên mẹo. Bật thúc nó khơi. Bật. Bật thúc á. Ôi ai cho mọt rồi what. Xịt bãi bó. Mỗi mũi thăm mũi lại nha, vậy môi dân lưới vậy môi dân vậy tấu mình lưới hết nó tự quýnh nè. Cái chích lợi chuột chung này. Rồi thương chẳng. Mình cái anh chuột chẳng xa đấy. Xa ra. Chỗ khang đồng chết, lỗi đồng chết á. Ai thả xa tao bỏ. Ai xa chơi từ cuối ghế cũng qua bác. Anh sao ta hỏi mà tao cho nó. Mỏ ngọ mà bên lấy ngày liên quan té hay quần nó mua hào môn ngọ. Hốp không đi hốp tao đá cho tôi. Vậy là anh Trung ơi dù chọn tới tao này như tên rồi có nên rước lại không? Rước không anh Trung? Theo anh Trung nghĩ có nên rước qua cho anh Quyền không? Rước chứ, sao không được? Anh rước anh lấy ơn luôn đi. Nguyện cũng thương bà chứ, bà Thanh hồi đại đó. Mình chị
Chị Thanh hồi nãy đó mình không rước lợi đó, chị Thanh cũng giận chúng á. Phải rước cho Nguyễn. Làm ăn thật khó ha. Nhường cho em trước. Kêu lợi chứ mình hứa mà không mất lời hứa thì phải có chứ. Anh mượn một đôi đá. Mình cho nhậu một mắm thôi. Một mâm thôi à? Không khỏi đãi gì đâu. Nếu mà giống như mình không có khả năng này, giống như anh Trung thì cố gắng 1-2 ngày á, đi mò ốc là một món nè, cua là một món nè, cá là một món nè, 3 rồi. Cá nè, cua nè với ốc đúng là 3 món rồi đúng không? Đúng rồi thêm canh đó là cái gì, lá bồ ngót hay là rau đắng của anh nè, là 4 rồi nè. Có chứ. Là 4 rồi đúng không? 4 món rồi, còn trái cây có trái táo nữa. Có nữa nhóc là ốc ổi nữa. Ổi nữa nè. Là 6 món rồi. 6 món rồi. Đủ một mâm rồi. Được á. Trời ơi. Phải Thanh Thanh thương ngoài chết luôn. Gì ta trăm món nha. Món gì món kỳ cục ấy. Đâu đây mà ăn với chị Thanh nó tạo vô thủng bội. Vô làm vậy cũng đó. Giờ mày ăn đi cho nó. Vậy là 1-2 là phải rước chị Thanh về ha. Kêu lợi. Viện thương lắm á. Anh Viện có xài điện thoại không? Vậy muốn gặp chị Thanh là phải điện cho chị Thanh đi. Gì đi, được không? Không có. Không có hả? Vậy mai mốt muốn gặp thì đi qua chùa Chén Kiểu là gặp chị Thanh rồi nha. Vậy mai mốt chị Thanh khỏi rồi, chị Thanh biết địa điểm ở đây rồi, mai mốt chị Thanh chạy qua chỗ anh Viền. Chị Thanh băng số gì? Không. Được rồi. Bán vé số đúng rồi. Bán vé số đó. Bữa hôm nghe nói là tính đi bán vé số gì đó. Chừng nào lại gặp thằng em tôi thì khỏi lợi bắt cua thôi. Chứ ốc khỏi bán vé số thấy một tờ còn 10.000 1.000 lợi á. Bây giờ ốc thì 1 ký 15.000 rồi. 2 giờ chồng đó. Một ngày mò được 20 kg được á. Lịch tật quá tại trời mà thấy kia 20 kg chắc mò chết luôn quá. 5 kg cũng được, 3-4 kg cũng được. Vậy anh dùng tiếp mò đấy. Cũng được. Anh em mình xuống tao có nhà tượng ngồi tao không sợ gì hết á. Hai cha con tao. Nào mày coi giờ nào chị Thanh bầu quá, tao kim tiền cho mày luôn. Tính xa dữ gì anh Trung? Sao anh Trung tính xa vậy? Đang lại là có vợ là không có bủ. Phải có bủ chứ. Không đi có tiền, chừng nào tao có tiền tao làm ngại làm vậy, có tiền tao cho mày 100.000 20.000 vậy đó. Mày từ chị Thanh xanh mày không có tiền có lắm, tao nói cho mày. Tội nghiệp chị Thanh. Tao thấy hồi nãy tao buồn lắm. Tại cái này Ây đồ. Wow. tội nghiệp bà, tội nghiệp chị Thanh á. Thật đẹp á. Thấy tóc dài không? Tóc bà cũng đẹp chứ. Tóc bà hồi nãy tao thấy vàng thè đó nè. Tóc bà hồi nãy tao thấy tao tính đục tóc tao. Bà cãi tay ta dễ ai. Mua
Chà. Dạ hay lưới được ha, được ha. Thịt lưới vẫn cái khăn hơn đâu. Cũng vậy đó. Trời. Mẹ lo mà coi vậy khen lé.